học nhanh 200 từ vựng tiếng Trung công xưởng cùng Anvina. Phần 3, phân loại tên tiếng Trung về các loại vải. Vải jean. Nhớ giải bộ. Len nhung Anh cao cấp. Yên quốc yếu trị ní rộng. Len pha cô tông vải lạc đà. Yì sa. Lụa kép, nhiễu. Châu sa, châu sư. Lụa kép tê quy, nhiễu. Sáng trộn. Lông cừu loại không đẹp. Lìa tầng yáng máu. Lụa hoa kẻ, lụa thêm kim tuyến. Hoa cửa trấu. Lông thú chưa gia công, len sống. Yến máu. Lụa sợi chéo. Xế vấn trấu. Lụa tơ vàng mỏng. Chín sư thâu miếng trấu. Người buôn bán vải. Bù sao. Lụa tơ tằm, lụa mộc. Giản trấu. Lụa tơ tằm mỏng. Tán sư xì báo trấu. Nhung kẻ. Tân xiên rộng. Nhung lông vịt. Gia rộng. Người kinh doanh hàng tơ lụa. Sư trí phỉn kinh xiao rẩn. Nhiễu ba lết tơ. Thai lì sư trậu. Nhung tơ. Sư rộng. Nhung miệng, vải bông mặt trần nhung. Phỉn rộng. Nhuộm ngay từ sợi. Yến chè rãn sợ. Sa tan mỏng, vải sa tin. Bố tuận. Sợi len tổng hợp. Máu tí chưa liáng. Ni lông. Ní lông. Nỉ Angola. Angola nè. Sợi đa crôm, sợi tổng hợp. Tí chưa liáng. Sa tan gấm. Chứ chín tuận. Sợi tổng hợp. Tí luận. Sợi nhân tạo. Nhân tạo xiên vệ. Tơ acetat. Xu chỉ nhân tạo sư. Vải ba lớp sợi. San tầng chứ vụ. Vải bạc, vải bố. Phán bộ. Vải cô tông. Miến bộ. Vải bông ánh lụa. Phòng sư báo miến bộ. Tơ nhân tạo. Nhân tạo sư. Vải dày. Hậu miến mã bình vấn bộ. Bốc nhiễu, sa tan lụa. Trâu tuận. Vải bông cứng. Yên thỉnh chứ vụ. Vải bông in hoa. Yên hoa miến bộ. Vải cát mơ. Khai sư mỹ. Vải cát mơ, len ca sơ mia. Yáng rộng. Vải caro. Cớ tử bộ. Vải chéo, vải vân chéo. Xế vấn bộ. Vải dày. Hậu trọng chứ vụ. Vải chéo go dày, của Anh. Mà khô nợ. Vải có vân mắt lưới. Vắng dạng vấn chứ vụ. Vải đi niêm, dinh đi niêm. Xu xế vấn miễn bộ. Vải kaki. Khả chí bộ. Vải khổ đúc. Sáu phú bộ. Vải đăng ten. Hoa biên chứ vụ. Vải khổ hẹp. Xá phú bộ. Vải lỗi. Sư bộ. Vải mắt lưới. Vắng yển chứ vụ. Vải miệng. Trị đi xì đợt chứ vụ. Vải khổ rộng. Khoan phú bộ. Vải flannel. Phả lán rộng. Vải ga ba đinh. Hóa đá ní. Vải mô sơ linh. Bình vấn xì bộ. Vải nhăn. Trâu miền chứ vụ, trâu vấn chứ vụ. Vải nhung. Rống bộ. Vải lanh. Gia má chứ vụ. Vải nhung dày hai mặt, như nhau. Hậu sáu miền rống bộ. Vải bô bơ linh. Phủ trấu, máu cửa. Vải len mộc. Yến sơ bị chi. Vải ta phê ta cứng. Yên thỉnh thả phu trấu. Vải the, vải sa. Xuế phẳng trấu. Vải nhung, vải bông có một mặt nhung. Miến rộng. Vải bô bơ linh hoa. Hoa phủ trấu.
vải rèm cửa sổ mắt lưới. 网眼窗帘布 vải ren. 花边纱 vải vân mây. 云斑织物 vải xếp. 地基呢 vải sa tan, tóc. 段子 vải sọc nhăn. 泡泡纱 vải sọc, vải kẻ sọc. 条子布 vải sọc bóng. 鸳鸯条子织物 vải ta phê ta, vải bông giả tơ tằm. 塔夫绸 vải thô. 质地粗的织物 vải tuyên. 薄纱 vải tuyết, vải len có bề mặt sần sùi. 花泥 vải thun. 汗布 vải thun cô tông 100%. 纯棉汗布. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh của Anvina Logistics để học thêm các từ vựng tiếng Trung và tiếng Anh chuyên ngành xuất nhập khẩu.